Wow, cậu mua gì nhiều thế? Hôm nay tớ sẽ trổ tài nấu ăn để chiêu đãi cậu. Nhìn này Tèo, phải chi con cá to hơn một chút nhỉ? Vậy thì to quá rồi. Tèo, Help me! Haha, bữa ăn thật sự có sức sống nha. tớ chịu thua rồi. Ủng hộ kênh bằng một like, một đăng ký mọi người ơi.